Chào mừng các bạn đến với kênh Kiến Thức, kênh chia sẻ kiến thức đồ họa và những tin tức mới nhất. Các bạn đừng quên nhấn like cộng đăng ký kênh để theo dõi video mới nhất nhé. Sau đây chúng tôi xin chia sẻ tin tức mới nhất, nóng nhất ngày hôm nay như sau. Mưa lớn nhấn chìm tỉnh Hà Nam, Trung Quốc nâng mức cảnh báo lũ lụt. Những cơn mưa như trút tiếp tục bao trùm nhiều địa phương, trong đó nghiêm trọng nhất ở tỉnh Hà Nam, miền Trung Trung Quốc. Chủ tịch Trung Quốc tuyên bố tình trạng lũ lụt đặc biệt nghiêm trọng. Lũ lụt nghiêm trọng ở tỉnh Hà Nam, Trung Quốc điều động binh sĩ quân đội ngăn chặn vỡ đập. Trung Quốc ban bố cảnh báo màu vàng về mưa dông. Tình hình trên đã buộc nước này hôm qua phải nâng mức cảnh báo ứng phó với lũ lụt lên mức 2, mức cao thứ 2 trong thang đo 4 mức của hệ thống cảnh báo mưa lũ của Trung Quốc. Thành phố Trịnh Châu, thủ phủ tỉnh Hà Nam, Trung Quốc, mưa lớn đặc biệt nghiêm trọng. Với lượng mưa trung bình đo được hơn 458 mm, thành phố này hầu như bị nhấn chìm bởi nước lũ. Nhiều người bị mắc kẹt dưới tàu điện ngầm khi nước lũ bất ngờ tràn về, ô tô chất đống lên nhau sau những trận lũ quét, đường phố nhấn chìm trong nước lũ là hình ảnh ám ảnh người dân Trịnh Châu trong những ngày qua. Ông Su Trong, giám đốc văn phòng cứu trợ thiên tai tỉnh Hà Nam, Trung Quốc cho biết, theo thống kê chưa đầy đủ, kể từ ngày 16 tháng 7, hơn 1,2 triệu người ở 89 quận, huyện, thành phố và 560 thị trấn trên địa bàn tỉnh Hà Nam đã bị ảnh hưởng bởi đợt mưa lớn này. Thảm họa mưa lũ đã cướp đi sinh mạng của 25 người và 7 người khác vẫn còn mất tích. Những trận mưa như trút nước đã khiến nước dâng cao vượt mốc mùa lũ ở 9 hồ chứa lớn và 40 hồ chứa cỡ vừa ở Hà Nam, một số con sông cũng đã tràn bờ. Trước diễn biến khó lường của thời tiết, chính quyền tỉnh Hà Nam đã yêu cầu các khu vực dân cư tại hạ nguồn sơ tán khẩn cấp. Hiện hơn 16.000 người đã được sơ tán tới vùng an toàn, một đội cứu hộ quy mô lớn đã được điều động đến hỗ trợ tỉnh Hà Nam ứng phó với hậu quả mưa lũ. Dự báo thời điểm kết thúc đợt mưa lũ, nghìn năm có một ở Trung Quốc. Lũ lụt ở miền Trung Trung Quốc khiến hàng chục nghìn người phải sơ tán. Mưa lớn và ngập lụt chia cắt tỉnh Hà Nam trong gần một tuần và làm 33 người thiệt mạng. Về tình hình lũ lụt Trung Quốc 2021, Tân Hoa Xã ngày 22 tháng 7 cho biết, nhiều thành phố bị ngập lụt và hoa màu bị phá hủy khi thời tiết khắc nghiệt trải rộng về phía Bắc. Thiệt hại kinh tế trực tiếp do mưa lũ tới thời điểm hiện tại lên tới 1,22 tỷ nhân dân tệ. Cơ quan thời tiết tỉnh Hà Nam ngày 22 tháng 7 đã nâng cảnh báo bão cho 4 thành phố ở phía Bắc gồm Tân Hương, An Dương, Hạc Bích và Tiêu Tác lên màu đỏ cấp cao nhất của hệ thống cảnh báo thời tiết 4 cấp của Trung Quốc. Trong số người thiệt mạng do lũ lụt Trung Quốc mới nhất có 12 người ở tàu điện ngầm bị ngập tại thành phố Trịnh Châu, thủ phủ tỉnh Hà Nam. Trên toàn tỉnh, có 8 người mất tích, hơn 73.000 người đang được sơ tán khỏi thành phố An Dương sau khi nhiều nơi bị ngập do mưa lớn lên tới hơn 600 mm kể từ 19 tháng 7, theo Tân Hoa Xã. Thành phố Tân Hương ở phía Bắc Trịnh Châu ghi nhận lượng mưa tới 812 mm từ 20 đến 22 tháng 7, phá vỡ mọi kỷ lục khí tượng của địa phương. 7 hồ chứa cỡ vừa của thành phố đã tràn bờ khiến nhiều ngôi làng và thị trấn lân cận bị ảnh hưởng. Tân Hoa Xã cho biết, tính đến cuối ngày 21 tháng 7, hơn 470.000 người và hơn 55.000 hecta cây trồng đã bị ảnh hưởng bởi trận mưa như trút nước ở Tân Hương. Chính quyền địa phương đã triển khai một đội tìm kiếm và cứu hộ gồm hơn 76.000 người. Ở khu vực Hà Bắc lân cận, 2 người thiệt mạng do lốc xoáy ở thành phố Bảo Định. Giới chức địa phương đã lệnh ngay lập tức cải thiện các biện pháp kiểm soát lũ lụt với giao thông đô thị và ứng phó khẩn cấp sau vụ việc tàu điện ngầm ở Trịnh Châu bị ngập lụt dẫn tới chết người. Bộ Tài chính Trung Quốc ngày 21 tháng 7 phân bổ 100 triệu nhân dân tệ trong quỹ cứu trợ thiên tai cho tỉnh Hà Nam. Lượng mưa tới 617,1 mm đã trút xuống Trịnh Châu từ 17 tháng 7 đến 20 tháng 7, gần tương đương với mức trung bình hàng năm của thành phố là 640,8 mm. Một nhà khí tượng học địa phương đánh giá lượng mưa ở Trịnh Châu trong 3 ngày qua là nghìn năm có một. Nhà khí tượng học cấp cao Chen Tao của Cơ quan Thời tiết Quốc gia Trung Quốc cho hay, mưa bão hiện tại ở Trung Quốc là hệ quả của một số yếu tố, trong đó có địa hình của Hà Nam và cơn bão Infa chuẩn bị đổ bộ. Bản tin dự báo thời tiết mới nhất của Cơ quan Thời tiết Quốc gia Trung Quốc cảnh báo, tỉnh Hà Nam tiếp tục có mưa trong 3 ngày tới và có khả năng mưa giảm dần từ 23 tháng 7. Vì sao Trung Quốc dự báo sai trận mưa lũ, ngàn năm có một? Các nhà dự báo thời tiết Trung Quốc đã cảnh báo nguy cơ về trận mưa cực lớn gây ra lũ lụt tồi tệ, nhưng sai cả thời điểm và địa điểm. Su Ế Păng, Phó Giám đốc Cơ quan Khí tượng tỉnh Hà Nam, Trung Quốc, nói chính quyền tỉnh đã được cảnh báo về nguy cơ từ thời tiết khắc nghiệt từ thứ 5 tuần trước. Nhưng các nhà dự báo đã dự đoán rằng trận mưa lớn sẽ ập đến Cheojuo, một thành phố khác của tỉnh, một ngày trước khi trận mưa như trút nước xảy ra thực sự. Hôm 17 tháng 7, nhà chức trách tỉnh Hà Nam ban hành cảnh báo về mưa cực lớn ở thành phố Cheojuo, lượng mưa lên tới 500 mm vào ngày 19 tháng 7, có thể gây lũ lụt nghiêm trọng. Các khu vực khác trong địa bàn tỉnh, bao gồm thủ phủ Trịnh Châu, được dự báo chịu ảnh hưởng thấp hơn. Trịnh Châu cách thành phố Cheojuo chưa tới 100 km. Trên thực tế, trận mưa lũ gây ảnh hưởng nặng nề nhất ở Trịnh Châu và xảy ra sau một ngày so với dự báo chính thức. Truyền thông địa phương Trung Quốc mô tả đây là trận mưa lũ ngàn năm có một.
Lượng mưa trong 3 ngày ở Trịnh Châu được ghi nhận là 617,1 mm, gần tương đương với lượng mưa trung bình được ghi nhận trong cả năm là 640,8 mm. Đây cũng là trận mưa lớn nhất ở tỉnh Hà Nam trong lịch sử, kể từ khi cơ quan khí tượng địa phương bắt đầu ghi nhận dữ liệu thống kê cách đây 60 năm. Đến sáng ngày 20 tháng 7, Trịnh Châu mới ban hành cảnh báo đỏ về mưa lũ, nhưng khi đó người dân đã ra đường để đi làm. Thành phố hứng chịu trận mưa tới 200 mm một giờ, mức cao nhất lịch sử ở Trung Quốc. Đến chiều cùng ngày, tình hình ở Trịnh Châu hết sức tồi tệ, nước ngập đến thắt lưng người trên phố và hàng trăm hành khách bị mắc kẹt ở ga tàu điện ngầm. Bóng đá, tin tức, sức khỏe, thế giới động vật, quân sự, chuyện lạ, AMACCAO. Vì sao Trung Quốc dự báo sai trận mưa lũ, ngàn năm có một? Các nhà dự báo thời tiết Trung Quốc đã cảnh báo nguy cơ về trận mưa cực lớn gây ra lũ lụt tồi tệ, nhưng sai cả thời điểm và địa điểm. Su Ế Păng, Phó Giám đốc Cơ quan Khí tượng tỉnh Hà Nam, Trung Quốc, nói chính quyền tỉnh đã được cảnh báo về nguy cơ từ thời tiết khắc nghiệt từ thứ 5 tuần trước. Nhưng các nhà dự báo đã dự đoán rằng trận mưa lớn sẽ ập đến Jeonju, một thành phố khác của tỉnh, một ngày trước khi trận mưa như chút nước xảy ra thực sự. Hôm 17 tháng 7, nhà chức trách tỉnh Hà Nam ban hành cảnh báo về mưa cực lớn ở thành phố Jeonju, lượng mưa lên tới 500 mm vào ngày 19 tháng 7, có thể gây lũ lụt nghiêm trọng. Các khu vực khác trong địa bàn tỉnh, bao gồm thủ phủ Trịnh Châu, được dự báo chịu ảnh hưởng thấp hơn. Trịnh Châu cách thành phố Jeonju chưa tới 100 km. Trên thực tế, trận mưa lũ gây ảnh hưởng nặng nề nhất ở Trịnh Châu và xảy ra sau một ngày so với dự báo chính thức. Truyền thông địa phương Trung Quốc mô tả đây là trận mưa lũ, ngàn năm có một. Lượng mưa trong 3 ngày ở Trịnh Châu được ghi nhận là 617,1 mm, gần tương đương với lượng mưa trung bình được ghi nhận trong cả năm là 640,8 mm. Đây cũng là trận mưa lớn nhất ở tỉnh Hà Nam trong lịch sử, kể từ khi cơ quan khí tượng địa phương bắt đầu ghi nhận dữ liệu thống kê cách đây 60 năm. Đến sáng ngày 20 tháng 7, Trịnh Châu mới ban hành cảnh báo đỏ về mưa lũ, nhưng khi đó người dân đã ra đường để đi làm. Thành phố hứng chịu trận mưa tới 200 mm một giờ, mức cao nhất lịch sử ở Trung Quốc. Đến chiều cùng ngày, tình hình ở Trịnh Châu hết sức tồi tệ, nước ngập đến thắt lưng người trên phố và hàng trăm hành khách bị mắc kẹt ở ga tàu điện ngầm. Trong ngày xảy ra mưa lũ lịch sử, người dân Trịnh Châu vẫn đi làm bình thường. Tính đến ngày 21 tháng 7, ít nhất 25 người đã thiệt mạng do mưa lũ, nhiều nơi ở tỉnh Hà Nam rơi vào cảnh mất điện và thiếu nước uống. Nhiều trạm dự báo thời tiết trên địa bàn tỉnh tê liệt vì các trang thiết bị hư hại. Chen Tao, trưởng nhóm dự báo thời tiết tại Trung tâm Khí tượng Quốc gia, trả lời ở Bắc Kinh rằng Trung Quốc đã nỗ lực cải thiện khả năng dự báo thời tiết cực đoan, nhưng đây vẫn là một thách thức. Chen cho biết các mô hình dự báo hiện đại hoạt động tốt trong điều kiện bình thường, nhưng với thời tiết cực đoan thì vẫn còn nhiều ẩn số. Có nhiều điều không chắc chắn trong thời tiết cực đoan có thể ảnh hưởng đến độ chính xác của dự báo, Chen nói. Các nghiên cứu trước đây cho biết, lượng mưa là một trong những điều khó dự báo nhất và hầu hết các nhà khí tượng đến nay vẫn không thể dự đoán chính xác lượng mưa sẽ rơi vào một giờ cụ thể nào vào ngày hôm sau. Trung tâm Khí tượng Quốc gia ở Bắc Kinh là một trong 9 trung tâm được Tổ chức Khí tượng Thế giới, một cơ quan của Liên Hợp Quốc công nhận. Nhưng bất chấp việc được cập nhật dữ liệu vệ tinh liên tục và có các siêu máy tính, trung tâm này thường dự đoán sai về lượng mưa nhiều hơn là dự đoán đúng. Theo một nghiên cứu được thực hiện vào năm ngoái, các cơ quan thời tiết của Trung Quốc đã đưa ra dự báo mưa trong 24 giờ với tỷ lệ chính xác là 15% vào năm 2008. Tỷ lệ này tăng lên 20% vào năm 2019. Ở các quốc gia có nhiều kinh nghiệm hơn như Mỹ và Nhật Bản, tỷ lệ dự báo chính xác là khoảng 30%, theo SCMP. Một nhà khí tượng giấu tên đến từ Đại học Khoa học Thông tin và Công nghệ Nam Kinh, đổ lỗi cho việc thiếu các trạm quan sát khí tượng ở nhiều khu vực. Các thành phố trọng điểm như Bắc Kinh, Thượng Hải được đầu tư nhiều trạm quan sát khí tượng hơn là các thành phố cấp tỉnh như Trịnh Châu. Không chỉ cần bổ sung thêm nhiều trạm quan sát khí tượng ở các thành phố lớn hơn mà cũng cần được bổ sung cả ở vùng nông thôn. Có quá nhiều điểm mù về khí tượng trên khắp Trung Quốc, nhà khí tượng giấu tên cho biết. Cảm ơn các bạn đã xem video, chúc các bạn có một ngày thật may mắn, sức khỏe nhé.